Hello, chào mọi người đã đến với kênh YouTube Bugen. Hôm nay mình đi một mình không có Gen-chan vì đây là chuyến đi sự kiện của công ty. Tụi mình là 5 người cùng nhau đến Osaka để tham dự sự kiện nội bộ. Không có Gen-chan nên video này sẽ hơi khác một chút, nhưng mình vẫn muốn quay lại chuyến đi này để chia sẻ với mọi người. Điểm xuất phát là ga Tokyo, đi Shinkansen xuống Osaka. Bọn mình đến sớm tầm 1 tiếng trước khi tàu chạy. Trước khi lên tàu thì có một thứ không thể bỏ qua, đó là mua Ekiben. 何ですかそれ。紙屋と同じ。同じ？同じ。Ekiben là Eki tức là ga tàu, cộng với Bento tức là cơm hộp. Cơm hộp bán tại ga tàu để ăn trên chuyến đi. Văn hóa Ekiben có từ năm 1885, cùng năm tuyến đường sắt đầu tiên của Nhật khai trương. Người đầu tiên bán Ekiben là một cửa hàng nhỏ ở ga Utsunomiya, chỉ bán mỗi onigiri nắm cơm với củ cải muối, vừa rẻ vừa tiện cho khách đi tàu đường dài. Ngày nay, Ekiben đã phát triển thành một nền văn hóa ẩm thực riêng. Mỗi vùng có một loại Ekiben đặc trưng phản ánh đặc sản địa phương. Riêng ở ga Tokyo có hàng chục loại khác nhau, từ cơm bò wagyu, cơm hải sản đến các loại bánh bento trang trí rất đẹp mắt. Có những loại Ekiben nổi tiếng đến mức người ta xếp hàng cả tiếng chỉ để mua, và có cả tạp chí, website chuyên đánh giá Ekiben ngon dở của từng vùng. Mình chọn cơm hào, giá cũng không đến nỗi đắt đỏ. Ăn Ekiben trên Shinkansen trong khi ngắm cảnh bên ngoài chạy qua là một trong những trải nghiệm rất đặc trưng của việc đi lại ở Nhật Bản. Vừa ăn vừa nhìn núi Phú Sĩ lướt qua cửa sổ nếu trời quang. Chuyến tàu từ Tokyo đến ga Shin Osaka mất khoảng 2 tiếng 30 phút. Mình có mua cả bánh donut để cả nhóm cùng ăn, nhưng mỗi người ngồi một chỗ khác nhau nên không tiện lắm. Một điểm trừ là wifi miễn phí trên tàu rất kém, gần như không hoạt động mấy. Đến Shin Osaka thì tranh thủ ghé khu bán quà lưu niệm trong ga để mua quà cho đồng nghiệp ở Tokyo. Shin Osaka là một ga trung chuyển lớn nhất khu vực Kansai. Bên trong có rất nhiều cửa hàng bán đặc sản của Osaka như takoyaki, okonomiyaki khô, kẹo rock candy, bánh mochi, rất nhiều lựa chọn. Văn hóa mua quà gọi là omiyage là một phần không thể thiếu khi người Nhật đi công tác hay du lịch. Hầu như ai đi đâu về cũng phải mua ít nhất một hộp bánh cho đồng nghiệp cùng phòng ban. Đây gần như là một quy tắc ngầm trong văn hóa công sở Nhật. Không mua thì có khi bị để ý. Mua quà xong thì bọn mình di chuyển về khách sạn để check-in. Đây là phòng khách sạn của mình. Tuy phòng khá nhỏ nhưng có đầy đủ tiện nghi. View thì cũng bình thường thôi. Sau khi nghỉ ngơi và để đồ ở khách sạn thì bắt đầu ra ngoài khám phá. Điểm đầu tiên là Shinsaibashi, khu mua sắm nổi tiếng của Osaka. Dạ, Pokemonも好き。うん。前作やってる。ゲーム？全部。うちもスイッチやってる。うち今来年出るな新作買おう。絶対買おう。違うバージョン買って交換しよう。いいよ。いいよ。じゃあどっち買うか教えてね。OK。Chỗ bọn mình ghé đầu tiên là một quán trà sữa có tên là Baby Tabi. Quán khá nổi tiếng ở khu America Mura, Osaka. Quán này do một TikToker tên là Eeno Alice thuộc nhóm Team 48 lòng tổng giám đốc, mở cửa từ năm 2019. Hôm đó tụi mình tình cờ gặp một TikToker khác đang làm thêm ở đó, có tên là Amaliza thuộc nhóm 4A, chuyên nội dung thời trang và hát, có khoảng 1 triệu follower trên TikTok. Tuy nhiên quán để biển báo cấm quay phim chụp hình nên là mình không tiện quay lại. Quán Baby Tapi trông rất bắt mắt, concept trẻ trung và được đầu tư về mặt visual rất kỹ. Đứng trước cửa đã thấy muốn vào chụp hình rồi. Quán còn nổi tiếng với món khoai tây xoắn dài. Sau đó bọn mình di chuyển ngược lại về phía Shinsaibashi. Dự định là đi Nara để chơi với Nai hoặc đi Kyoto, nhưng cũng đã xế chiều nên đành phải hủy. Sau đó bọn mình đi dọc theo đường có mái vòm dài của Shinsaibashi.
Đây là Shinsaibashi Tsuji, một trong những phố mua sắm có mái vòm dài nhất Nhật Bản, kéo dài khoảng 600 mét với hơn 180 cửa hàng hai bên. Vì có mái vòm che nên dù trời mưa hay nắng vẫn đi mua sắm thoải mái. Đây là điểm cộng lớn của khu này so với các khu phố ngoài trời khác. Hai bên đường là đủ loại cửa hàng, từ cửa hàng thời trang, mỹ phẩm đến các thương hiệu quốc tế lớn. Mặc dù là ngày thường, không phải thứ Sáu hay cuối tuần, nhưng lượng người qua lại rất đông. Đi đến cuối đường thì ra đến Dotonbori, khu giải trí nổi tiếng nhất Osaka. Dotonbori bắt đầu từ thế kỷ 17, khi kênh đào được đào và khu vực nam bờ kênh được tập trung các rạp hát theo chỉ đạo của chính quyền Edo, từ đó phát triển thành khu giải trí sầm uất nhất Osaka. Ngày nay, Dotonbori nổi tiếng với rừng bản hiệu khổng lồ, Kukani Doraku với càn cua chuyển động thật, bản hiệu Kuidaore Taro với hình nộm biểu diễn trống và đặc biệt nhất là bản hiệu Kuriko. Bản hiệu Kuriko hay Kuriko Running Man nằm ngay cạnh cầu Ebisubashi, hình người đàn ông giang tay chạy về đích, được đặt ở đây từ năm 1935 và đã trở thành biểu tượng của Osaka. Bản hiệu này đã được thay mới nhiều lần qua các năm, nhưng hình ảnh cơ bản vẫn giữ nguyên và luôn là điểm dừng bắt buộc của bất kỳ ai đến Osaka. Cầu Ebisubashi trước mặt bản Kuriko là nơi mọi người chụp ảnh với bản hiệu và bắt chước tư thế người chạy, là một trong những điểm chụp hình kinh điển nhất Nhật Bản. Dạo Dotonbori xong thì tiếp tục mua thêm quà lưu niệm ở đây. Dotonbori có rất nhiều cửa hàng bán đặc sản của Osaka, giá cả và mẫu mã đa dạng hơn hẳn so với trong ga. Sau đó bọn mình quay trở lại Shinsaibashi để ghé một số cửa hàng thú vị. Đầu tiên là trung tâm Pokemon, nơi tập hợp toàn bộ sản phẩm của Pokemon từ thú nhồi bông, thẻ bài, quần áo đến đồ dùng văn phòng. Đây là điểm dừng bắt buộc của mọi fan Pokemon khi đến Osaka. Cửa hàng lúc nào cũng đông, đặc biệt là khu vực thú nhồi bông giới hạn theo mùa. Nhiều mẫu chỉ bán ở cửa hàng Osaka mà không có ở nơi khác. Mình là fan của Pokemon nên muốn có bộ sưu tập thú bông của tất cả Pokemon. Nhưng ước mơ đó khó mà thành hiện thực được vì giá cả đắt đỏ. Pokemon hiện tại đã có trên 1.000 loài, việc sưu tập đủ quả thực rất khó. Ngay trong Pokemon Center có một góc riêng đặt cả dãy máy gacha. Gacha là loại máy bán đồ chơi trong viên nang tròn, bỏ tiền xu vào, xoay tay cầm và nhận một món ngẫu nhiên. Cái tên gacha bắt nguồn từ âm thanh gacha là tuyến xoay tay cầm. Ở Nhật, gacha không chỉ là trò chơi trẻ con, nó là cả một nền văn hóa với thị trường hàng trăm tỷ yên mỗi năm. Điểm đặc trưng của gacha là tính ngẫu nhiên. Bạn biết trong series có những món gì nhưng không biết mình sẽ nhận được món nào. Chính cái cảm giác hồi hộp không biết ra con gì đó khiến người ta xoay hết lượt này đến lượt khác. Nhiều người xoay đến khi nào ra đúng món mình muốn mới thôi. Đây chính là niềm vui của gacha, không phải ở món đồ mà ở khoảnh khắc mở viên nang ra xem trúng gì. 欲しいな。でもこれ抱えて新幹線でいいんじゃない？朝持ってく。気持ちいいね。いいな。抱っこして寝る。うわいいな。欲しくなるやばい。 Ngay gần Pokemon Center có Pokemon Cafe, một quán cà phê chủ đề Pokemon với đồ ăn và thức uống được trang trí hình các nhân vật Pokemon. Đặt trước mới có chỗ ngồi và thường cháy chỗ khá nhanh vì rất đông khách. Nếu ai có kế hoạch đến thì nhớ đặt bàn trước trên website chính thức nhé. Tiếp theo là cửa hàng Jump, bán sản phẩm của các manga nổi tiếng trên tạp chí Jump như One Piece, Naruto, Dragon Ball, Jujutsu Kaisen. Cửa hàng này với dân mê manga thì như bước vào thiên đường. Poster, figure, áo thun, sổ tay đều có đủ. Jump Store là cửa hàng chính thức của tạp chí manga Weekly Shonen Jump, tạp chí manga bán chạy nhất thế giới với lịch sử hơn 55 năm. Tạp chí Jump ra đời năm 1968, ban đầu chỉ là một tạp chí nhỏ, nhưng nhờ những tựa manga đình đám liên tiếp ra đời mà dần trở thành đế chế manga lớn nhất Nhật Bản. Thời Hoàng Kim vào năm 1994, mỗi tuần tạp chí này bán được hơn 6.5 triệu bản. Con số kỷ lục
chưa tạp chí nào trên thế giới phá vỡ được. Những cái tên lớn nhất lịch sử manga đều xuất thân từ Jump. Mỗi tựa đó không chỉ là manga, chúng là hiện tượng văn hóa toàn cầu. Dragon Ball ảnh hưởng đến cả thế hệ trẻ em 8X, 9X trên khắp thế giới. One Piece đang trở thành tác phẩm manga bán chạy nhất lịch sử, với hơn 530 triệu bản. Điều thú vị là cửa hàng Jump thường có những item đặc quyền không bán ở nơi nào khác. Có series đặc biệt chỉ bán tại cửa hàng Osaka mà không có ở Tokyo, nên người hâm mộ ở xa thường tranh thủ ghé khi có dịp. Cửa hàng còn thường xuyên cập nhật sản phẩm theo series đang hot nhất thời điểm đó, nên mỗi lần ghé vào là lại thấy hàng mới. Đây là bảng đo chiều cao của các nhân vật trên tạp chí Jump. Rồi ghé cửa hàng Kabi, thương hiệu nhân vật màu hồng dễ thương của Nintendo. Kabi Shop thì đúng như tên gọi, toàn màu hồng từ trần đến sàn, nhìn vào là bị cuốn ngay. Kabi là nhân vật của Nintendo từ năm 1992. Vẻ ngoài tròn trĩnh dễ thương đến mức khó ai ghét được. Cửa hàng bán đủ thứ từ thú bông, ly cốc, trang phục đến sticker và văn phòng phẩm. Toàn hàng độc quyền không tìm được ở nơi khác. Ngay cả người không phải là fan Kabi bước vào cũng khó mà ra tay không. Mình cũng là fan của Kabi, có chơi game và thú bông của Kabi. Ở Nhật thì những nhân vật kiểu dễ thương như Kabi hay Kuromi thì có rất nhiều fan nam. Đi ra đường thấy mấy thanh niên cao to lực lưỡng nhưng cặp treo thú bông Kabi hồng hồng xinh xắn là rất bình thường. Shopping chán chê xong thì tụi mình ăn đặc sản của Osaka là takoyaki. Ghé quán Kururu gần đó. Kururu là một trong những chuỗi takoyaki nổi tiếng nhất Osaka. Họ có set 4 loại takoyaki khác nhau cho khách thử đủ hương vị. Mỗi loại có topping và sốt khác nhau, từ sốt mayonnaise truyền thống đến phô mát, đến bông dừ thanh mát. Có cả loại phủ trứng cút nữa. Takoyaki ở đây nướng trực tiếp trước mặt khách. Nhìn người ta xoay từng viên bằng que nhọn cũng thích rồi. Động tác thuần thục và nhanh đến mức nhìn không kịp. Ở Osaka thì takoyaki không chỉ là đồ ăn vặt. Đây là niềm tự hào ẩm thực. Người Osaka tự nhận mình sành ăn takoyaki hơn bất kỳ nơi nào khác. Thậm chí nhiều gia đình Osaka còn có máy làm takoyaki riêng ở nhà để tự làm cuối tuần. Sau khi ăn thì bọn mình quay về Dotonbori để dạo thêm. Dọc sông có một nhóm idol đang biểu diễn. Khán giả đứng xem rất đông và đặc biệt là hầu hết đều cầm máy ảnh với lens tele rất xịn. Trông như phóng viên chuyên nghiệp nhưng thực ra là fan. Ở Nhật, một bộ phận fan idol đầu tư thiết bị chụp ảnh rất nghiêm túc, không thua gì photographer chuyên nghiệp. Họ gọi nhóm này là Camerako, những người chuyên chụp idol. Không khí buổi biểu diễn khá sôi động, nhóm idol hát, nhảy tương tác với khán giả. Rất nhiều người vừa xem vừa cổ vũ theo nhịp. Thú vị là Dotonbori có cả dịch vụ đi thuyền trên sông. Bọn mình mua vé và leo lên thuyền ngắm cảnh hai bên bờ. Nhìn từ dưới sông lên thì Dotonbori trông hoàn toàn khác. Ánh đèn neon phản chiếu xuống mặt nước. Các bảng hiệu lớn nhìn từ góc thấp trông còn ấn tượng hơn. Người lái thuyền còn giới thiệu qua loa về lịch sử từng cây cầu và tòa nhà dọc hai bên sông. Vừa đi vừa nghe thuyết minh khá thú vị. Nhưng có vẻ hầu như người đi thuyền là du khách nước ngoài nên họ thuyết minh bằng tiếng Anh. Đây là cách ngắm Dotonbori mà nhiều người bỏ qua. Rất đáng thử nếu có dịp. Vì góc nhìn hoàn toàn khác so với đi bộ trên bờ. Giá là 2.000 yên cho 20 phút. Tối đó bọn mình di chuyển lên ga Umeda để ăn tối tại Kushikatsu Daruma. 新宿みたいな。ね入り組みすぎてわからない。 Kushikatsu Daruma được thành lập từ năm 1929 tại khu Shinsekai, Osaka. Là cửa hàng khai sinh ra món Kushikatsu, tức là các loại thực phẩm được xiên que và chiên giòn trong vỏ bánh mỏng đặc trưng. Đặc điểm nổi tiếng nhất của Daruma là quy tắc cắm nhúng lần hai vào sốt chung.
Lý do là sốt ở Daruma được để chung trong bát lớn cho cả bàn dùng. Nếu ai cũng nhúng lại sau khi đã cắn một miếng thì không hợp vệ sinh. Thay vào đó, muốn thêm sốt thì dùng bắp cải trắng để múc rưới lên trên. Đây là điều đặc trưng của văn hóa ăn kushikatsu ở Osaka mà người mới đến thường không biết. Nếu vi phạm quy tắc này, nhân viên sẽ nhắc nhở ngay. Thậm chí có bảng hiệu nhắc khắp nơi trong quán. Và cả logo mặt ông đầu bếp trừng mắt rất đặc trưng của thương hiệu. Menu có đủ loại que xiên, từ thịt bò, tôm, phô mai đến các loại rau củ theo mùa. Bọn mình gọi phần thập cẩm, có rất nhiều loại xiên. Một điểm nữa là Daruma hiện chỉ có chi nhánh ở Osaka, Kyoto và một số nơi ở nước ngoài như Indonesia. Không có chi nhánh tại Tokyo, nên đây là trải nghiệm chỉ có khi đến vùng Kansai. Cả nhóm ăn xong thì đều công nhận đây là một trong những bữa ăn ngon nhất chuyến đi. Giòn, đậm đà và không khí quán rất đặc trưng Osaka. Ăn xong thì bọn mình về khách sạn nghỉ ngơi. Ngày hôm sau là sự kiện của công ty nên cần lấy lại sức. Sáng hôm sau ăn sáng ở khách sạn rồi bắt đầu ngày làm việc. Bữa sáng buffet của khách sạn khá đầy đủ, có cả món Nhật lẫn món Tây. Mọi người tranh thủ ăn no trước khi vào sự kiện cả ngày dài. Lần này đến Osaka ngắn và bận rộn nhưng vẫn tranh thủ được kha khá. Osaka với mình luôn có một cái gì đó khác Tokyo, náo nhiệt hơn, thân thiện hơn và đồ ăn thì ngon biển bàn. Người Osaka cũng có tiếng là hài hước và cởi mở hơn người Tokyo. Đi đâu cũng dễ bắt chuyện, kể cả với người lạ. Nếu có dịp quay lại mình sẽ khám phá thêm nhiều nơi hơn. Mọi người muốn bọn mình đi đâu và review ở đâu thì để lại comment nha. Mọi người nhớ subscribe kênh và bấm chuông để nhận thông báo ngay khi có video mới nhé. Đừng quên bấm like và để lại comment bên dưới. Bye bye.